Ông Trump nói sự sụp đổ Afghanistan là nỗi nhục lớn nhất lịch sử Mỹ. Tổng thống Ghani rời đi vì sợ bị Taliban treo cổ, hứa sẽ trở lại. Mỹ vô phương di tản số lượng lớn công dân ở sân bay Kabul. Hàng chục người bị thương do giẫm đạp ở sân bay Kabul. Biểu tình chống Taliban, hàng chục người thương vong. Nhà tang lễ quá tải sau trận động đất khiến 2.000 người chết ở Haiti. 163 ngọn lửa thiêu cháy cánh rừng Nga, khói lan tới Bắc Cực. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt, cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh SBNC. Cựu Tổng thống Donald Trump mô tả cuộc hỗn loạn không hồi kết Afghanistan là nỗi nhục nhã lớn nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Nói với đài Fox News hôm 17 tháng 8, ông Trump cho biết, thật là điều tuyệt vời khi chúng ta rút khỏi Afghanistan, nhưng không ai xử lý chuyện rút quân tệ hại hơn Joe Biden. Tôi nghĩ rằng đây là khoảnh khắc nhục nhã nhất trong lịch sử đất nước chúng ta. Ông Trump đã có bài phỏng vấn đầu tiên trên đài Fox ngay sau khi Taliban tiến công thần tốc chỉ trong 96 giờ, chiếm được hàng loạt thành phố lớn của Afghanistan mà không hề vấp phải sự kháng cự của quân đội chính phủ. Mặc dù chỉ trích các quyết định của người kế nhiệm Biden, ông Trump cũng đồng ý rằng sự sụp đổ của chính quyền Kabul là do giới lãnh đạo và quân đội Afghanistan hoàn toàn không có nhuệ khí chiến đấu. Tổng thống Mỹ thứ 45 nhận xét, tôi biết rõ lực lượng an ninh Afghanistan không hề muốn chiến đấu. Sự thật, họ là những binh sĩ được trả lương cao hàng đầu thế giới. Họ tham gia quân đội chỉ vì tiền và một khi Mỹ rút quân, họ cũng lập tức ngừng chiến đấu. Thực tế là chúng ta gần như mua chuộc binh lính Afghanistan để họ cầm súng. Chiến trường không phải là như vậy. Hồi tháng 2 năm 2020, chính quyền ông Trump đã thông báo đạt được thỏa thuận ngừng bắn với Taliban. Theo đó, Mỹ cam kết rút quân khỏi Afghanistan trước ngày 1 tháng 5. Vào đầu tuần này, Tổng thống Biden cho biết thỏa thuận đó đã trói tay chính quyền ông, khiến họ phải nhanh chóng rút quân vô điều kiện. Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani sau khi rời khỏi đất nước đã đến lánh nạn ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE. Trong video mới đây, ông Ghani cho biết cần phải di tản vì sợ bị Taliban treo cổ, đồng thời nói sẽ sớm trở về. Ông Ghani kể rằng các thành viên Taliban đã che kín mặt khi tiến vào dinh tổng thống. Họ lục soát tất cả các phòng để tìm kiếm tôi. Ý định của Taliban rất rõ ràng, đó là lặp lại lịch sử của 25 năm trước treo cổ tổng thống Afghanistan. Bình luận của ông Ghani đề cập tới cựu tổng thống Mohammad Nagibullah, người đã bị Taliban treo cổ khi nhóm phiến quân kiểm soát đất nước vào năm 1996. Ông Ghani nói thêm, tất cả mọi người đều biết tôi không bao giờ sợ hãi, tôi không bao giờ muốn làm nhục quốc gia. Ước muốn của tôi là người Afghanistan được sống trong hòa bình, thịnh vượng, chấm dứt đổ máu. Ông Ghani bác bỏ cáo buộc mang theo cả đống tiền mặt khi rời khỏi Afghanistan, cho hay, tôi rời đi mà không kịp thay giày, tài sản lớn nhất của tôi là các quyển sách, hàng trăm quyển sổ và một chiếc laptop, dù vậy tôi cũng phải để nó ở lại. Tất cả đều rơi vào tay kẻ khác, tôi chỉ có mang theo một bộ quần áo và đôi sandal. Ông Ghani cho biết đang liên hệ với quan chức Afghanistan để chuẩn bị cho kế hoạch quay về. Tôi không có ý định bỏ trốn, tôi đang tìm kiếm sự thịnh vượng và hòa bình cho Afghanistan. Trong khi đó, Phó Tổng thống cùng với Bộ trưởng Quốc phòng Afghanistan cho rằng ông Ghani đã phản bội, bán nước. Bản thân ông Ghani vào đầu năm nay tuyên bố sẽ sống và chết ở Afghanistan, quê nhà của tôi, mồ chôn của tôi. Cựu Tổng thống Donald Trump cho rằng, dựa trên lối sống xa hoa, ưa thích các bữa tiệc ngoại giao với thượng nghị sĩ Mỹ, ông Trump cảm thấy không bất ngờ nếu quả thật ông Ghani bỏ trốn với hàng đống tiền. Tôi nói thẳng như thế này, Ghani là một kẻ lừa đảo, ông ấy đã lách luật và rũ bỏ những tội lỗi của mình, trích lời ông Trump nhận xét trên đài Fox. Tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, khẳng định không có thông tin tình báo nói trước việc lực lượng an ninh và chính quyền Afghanistan hoàn toàn đổ nát chỉ sau 11 ngày ngắn ngủi. Nói cách khác, tướng Mỹ khẳng định không tài nào lường được tình cảnh hỗn loạn hiện tại. Ông Milley cho biết giới tình báo đã vạch ra nhiều kịch bản, bao gồm Taliban giành quyền kiểm soát nhanh chóng, kịch bản bùng nổ nội chiến và cả kịch bản đàm phán thương lượng. Tuy nhiên, tướng Mỹ nhấn mạnh, tài liệu tình báo dự đoán Kabul sẽ sụp đổ trong khoảng vài tuần, vài tháng, thậm chí vài năm sau khi Mỹ rút quân. Không hề có dấu hiệu nào để chúng tôi nhận ra quân đội và chính quyền Afghanistan sụp đổ trong vòng 11 ngày.
Quân đội Mỹ không có khả năng giúp đỡ tất cả những người có mặt tại sân bay ở thủ đô Kabul. Ưu tiên hàng đầu của họ là đảm bảo an ninh cho các đường băng, theo Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cho biết hôm 18 tháng 8. Ông Austin nói thêm, chúng tôi đang làm mọi điều có thể để giảm thiểu hỗn loạn, xung đột và thiết lập hành lang an toàn cho mọi người đến sân bay. Theo người đứng đầu Lầu Năm Góc, có khoảng 4.500 binh sĩ Mỹ còn ở Kabul và hiện không có phản ứng đối đầu nào với phía Taliban. Tất cả kênh đối thoại đều đang giữ liên lạc. Tướng Austin nhấn mạnh, Mỹ mong muốn di tản nhiều người hơn nhưng lực bất tòng tâm. Nguyên văn lời ông Austin cho biết, rõ ràng chúng ta còn không chạm gần tới số lượng người mà chúng ta muốn sơ tán. Những người Afghanistan vừa hạ cánh xuống sân bay Đức vào hôm qua mô tả rằng cảnh tượng ở phi trường Kabul thật hỗn loạn và kinh khủng. Hiện giờ đã thoát chết, nhưng người Afghanistan xa xứ đang rất lo ngại cho người thân của mình bị mắc kẹt lại vùng đất đầy mưa bom bão đạn. Một phụ nữ tên Khuya cho biết từ sân bay Frankfurt của Đức, chúng tôi bị xô đẩy, con trai tôi vấp ngã, nhưng chúng tôi đã có thể rời khỏi Afghanistan. Sau lưng chúng tôi, đám đông khóc lóc, rên rỉ và nằm rạp dưới đất, thật đáng sợ. Chồng của cô Khuya đã bật khóc khi nghĩ về những bà con bị kẹt lại ở Afghanistan. Mỹ và các đồng minh đã tuyệt vọng giành lại quyền kiểm soát sân bay Kabul trước đám đông vô cùng lớn và hỗn loạn. Ít nhất 17 người bị thương trong vụ giẫm đạp gần cổng vào sân bay, theo một quan chức NATO cho hay. Một quan chức an ninh phương Tây nói rằng các chuyến bay đang ra vào nhanh hơn, nhưng không rõ khi nào đường bay dân sự được phục hồi. Hiện không biết chính xác bao nhiêu người Afghanistan đã được sơ tán. Hôm thứ Ba, Lầu Năm Góc khẳng định hàng trăm binh sĩ Afghanistan sẽ giúp Mỹ duy trì an ninh ở sân bay Kabul. Họ sẽ được xem xét cung cấp thị thực để tới xứ sở cờ hoa nếu có nhu cầu. Taliban đã đồng ý thiết lập một hành lang an toàn, cho phép người dân đi tới sân bay. Hiện có thông tin lực lượng Taliban chặn đường, đánh đập một số người khi họ cố gắng chạy nạn. Dù vậy, quan chức NATO nói chưa nhận được báo cáo, Nhà Trắng cho biết đang điều tra. Ít nhất 3 người chết và hàng chục người khác bị thương khi Taliban nổ súng vào dòng người biểu tình chống lại nhóm phiến quân ở thành phố Jalalabad hôm 18 tháng 8, theo hai nhân chứng nói với Reuters. Một nguồn tin của Taliban cho biết lực lượng này bắn tử vong một người ở Jalalabad, cách thủ đô Kabul khoảng 150 km về hướng đông. Theo nhân chứng, vụ nổ súng xảy ra khi cư dân thành phố đang cố gắng treo cờ Afghanistan tại quảng trường. Một đoạn clip cho thấy đám đông cầm cờ Afghanistan chạy tán loạn giữa tiếng súng kinh hoàng. Thủ tướng Anh Boris Johnson hôm 18 tháng 8 kêu gọi không ảo tưởng bất kỳ quốc gia thành viên NATO nào sẽ tái can thiệp quân sự Afghanistan sau khi quyền lực lọt vào tay Taliban. Ông Johnson phát biểu trước Quốc hội Anh, tôi thực sự cho rằng chỉ có hoang tưởng mới có thể tin bất kỳ đối tác nào của chúng ta muốn tiếp tục hiện diện quân sự ở Afghanistan. Tôi không nghĩ việc triển khai hàng vạn binh sĩ Anh đến chiến đấu với Taliban là một sự lựa chọn khả thi. Theo Reuters, Taliban cho biết họ muốn hòa bình, tuyên bố không trả đũa những kẻ thù cũ và sẽ tôn trọng quyền lợi của phụ nữ trong khuôn khổ luật Hồi giáo. Dù vậy, hàng ngàn người Afghanistan, đặc biệt là những ai từng làm việc cho phương Tây, đang tuyệt vọng tìm cách di dân. Một thủ lĩnh cấp cao của Taliban nói với Reuters có khả năng một hội đồng điều hành sẽ được thiết lập ở Afghanistan với sự dẫn dắt của chỉ huy tối cao Taliban là Haibatullah Akhundzada. Taliban cũng sẽ đề nghị các cựu phi công và tướng lĩnh từ quân đội chính quyền cũ tham gia vào hội đồng điều hành đất nước. Tiến trình hoàn thiện bộ máy này như thế nào, cơ cấu ra sao sẽ sớm được hé lộ trong thời gian tới. Reuters cho biết hàng ngàn binh sĩ đã tử vong dưới họng súng của Taliban trong 2 thập kỷ vừa qua. Gần đây, nhóm phiến quân nhắm mục tiêu vào các phi công được Mỹ huấn luyện vì đây là lực lượng chủ lực để tấn công oanh tạc, gây thiệt hại lớn cho Taliban. Thiết kế bộ máy chính quyền mà thủ lĩnh Taliban mới đây vạch ra có nhiều điểm tương đồng với thời kỳ lực lượng phiến quân Hồi giáo kiểm soát Afghanistan năm 1996-2001. Khi đó, chỉ huy tối cao Mullah Omar đã ở đằng sau bức màn, giao lại việc đưa ra quyết sách hàng ngày cho hội đồng điều hành. Các giám đốc dịch vụ tang lễ ở thành phố Les Cayes, Haiti cho biết họ làm việc hết công suất sau khi động đất làm rung chuyển khu vực và khiến gần 2.000 người tử vong. Giới chức cập nhật đến hôm qua ngày 18 tháng 8 cho biết gần 10.000 người bị thương trong thảm kịch. Hiện đội cứu hộ vẫn đang chạy đua với thời gian để tìm kiếm thêm nạn nhân bị chôn vùi dưới những đống đổ nát. Nhân viên một nhà xác cho biết họ không thể tìm thấy chỗ trống để đặt các cỗ quan tài, che chắn khỏi ánh nắng gay gắt vùng nhiệt đới. Trong khi đó, đường dây điện hư hỏng, việc cúp điện triền miên khiến các kho lạnh đã không thể hoạt động hiệu quả. Thảm họa cháy rừng ở vùng Yakutia, nước Nga đã khiến 41 ngôi nhà, 7 căn hộ bị phá hủy, nhiều tài sản và vật nuôi của người dân cũng hóa thành tro bụi. Yakutia, khu vực rộng lớn nhất Liên bang Nga, luôn xảy ra cháy rừng vào mùa hè. Tuy nhiên, những năm gần đây, mức độ và phạm vi cháy không ngừng mở rộng, bao phủ các ngôi làng trong màn khói đen kịt. Khói làng xa có thể nhìn thấy ở Bắc Cực. Tính đến tuần này, có 163 vụ hỏa hoạn chưa thể dập tắt ở khu vực, bao trùm diện tích rộng 7 triệu hectare, lớn hơn cả lãnh thổ Iceland. Ngọn lửa cháy liên tục là do nhiệt độ tăng cao,
cao nếu tình trạng cứ tiếp diễn. Giới chức lo ngại băng giá vĩnh cửu ở Yakutia cũng sẽ tan chảy, thải ra khí carbon vốn được lưu trữ ngàn năm trong cách lạnh nguyên, và hậu quả là nhiệt độ sẽ càng tăng lên chóng mặt hơn. Hai vụ cháy rừng lớn nhất bang California, Mỹ là Caddo và Dixie vẫn bùng phát mạnh do sự kết hợp của các yếu tố gió mạnh, nhiệt độ cao và khô hạn. Hôm 18 tháng 8, hàng ngàn cư dân lại phải di tán, tháo chạy khỏi sườn dốc trên dãy núi Sierra Nevada. Một người dân cho biết mọi người đều hít phải lượng khói ngập ngụa suốt mấy ngày qua. Chỉ huy cứu hỏa Tom Porter khẳng định, điều quan trọng nhất là đưa mọi người di tản đi ra xa ngọn lửa. Chúng tôi kêu gọi mọi người sơ tán và hãy thực hiện nhanh lên. Đám cháy Caddo đã lan rộng từ 2.600 hecta lên tới 21.000 hecta chỉ trong 24 giờ, theo giới chức cứu hỏa cho biết. Hiện một thị trấn 1.200 người đã di tản hết cư dân, trong khi nhà trường tiểu học, bưu điện và hàng chục ngôi nhà bị lửa thiêu rụi. Đám cháy Dixie bùng lên từ giữa tháng 7, hiện tàn phá diện tích gần 257.000 hecta. Vụ cháy rừng lớn thứ nhì lịch sử bang California đã phá hủy ít nhất 1.200 ngôi nhà, đe dọa 16.000 công trình khác. Nữ phi công Yara Rutherford, 19 tuổi, đã khởi hành vào hôm qua 18 tháng 8, bắt đầu hành trình kéo dài 3 tháng với mục đích cuối cùng là thiết lập kỷ lục về người phụ nữ trẻ nhất thế giới bay vòng quanh thế giới. Yara cho biết, suốt 19 năm nay, tôi luôn muốn bay vòng quanh thế giới. Đó từng là ước mơ ngông cuồng và tôi nghĩ là phi thực tế. Nhưng giờ đây, tôi đang cố gắng biến nó thành hiện thực. Nữ phi công người Anh-Bỉ vừa khởi hành ở sân bay miền Tây nước Bỉ, cùng với chiếc máy bay hàng nhẹ nhanh nhất thế giới Ad Ultralight. Kế hoạch của Yara là bay tới 52 quốc gia trên toàn cầu trong vòng 3 tháng tới. Cô sẽ dừng lại ở Trung Quốc, Nicaragua và nhiều nước khác. Cô dự định tá túc với người dân địa phương hoặc ở khách sạn. Yara nói, trung bình tôi sẽ bay 5 tiếng mỗi ngày và dự kiến bay 3 ngày, nghỉ 1 ngày. Chắc chắn hành trình này sẽ rất mệt mỏi, vì vậy tôi muốn đảm bảo bản thân sẽ được nghỉ ngơi đầy đủ. Bố mẹ của Yara cũng là phi công và họ đang giúp xây dựng kế hoạch chu toàn cho con gái 19 tuổi, bao gồm tính toán các yếu tố thời tiết có thể cản trở hành trình bay. Ở miền Bắc Nigeria, một số người nuôi linh cẩu như thú cưng và đưa chúng tham gia vào các sự kiện lễ hội. Tuy nhiên, một lãnh đạo cộng đồng địa phương cho biết, nét văn hóa bản địa này đang mai một với những cuộc tranh cãi về quyền lợi động vật. Anh Yahun là một trong số cư dân của Nigeria, có biệt danh là người linh cẩu. Mỗi ngày, anh có thể kiếm tới 50 đô la Mỹ bằng các hoạt động giải trí, biểu diễn với linh cẩu trước khán giả. Đây là một phần văn hóa và truyền thống của chúng tôi, đã được kế thừa qua nhiều thế hệ. Bản thân tôi muốn truyền lại nét văn hóa này cho con cháu, trích lời anh Yahun cho biết. Trong khi đó, Chinedu, nhà sáng lập Trung tâm Bảo tồn Đời sống hoang dã Ngón Tay Xanh, tin rằng việc nuôi giữ trong nhà từ hình thức hủy hoại hệ sinh thái tự nhiên. Việc những con vật này bị săn bắt đã là vấn đề lớn, nhiều con linh cẩu đã bị đặt bẫy và giết chết trước khi một số cá thể khác bị bắn ra. Đời sống hoang dã và cả hệ sinh thái, vì vậy có thể chịu ảnh hưởng lớn, trích lời Tổ chức Bảo tồn Động vật Ngón Tay Xanh khẳng định. Những tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh SBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.